Nếu có kiếp sau, ba tuyệt đối không sinh con gái nữa. Ngày con còn nhỏ, ba không dám ôm con, là vì sợ râu của ba sẽ làm đau con. Ngày con còn nhỏ, ba luôn đánh con, là vì ba muốn con trở thành một công dân tốt. Mỗi một lần roi quất xuống lưng con là một nhát dao đâm vào người ba. Mỗi lần đi làm về, ba chỉ mong được nhìn thấy con gái yêu của ba, được ôm con vào lòng, được con gọi tiếng ba ơi, làm mọi sự mệt nhọc trong người ba đều tan đi hết. Sắp đến giờ phút con nắm tay chàng trai bên cạnh con và đi đến một ngôi nhà mới, nhưng ba vẫn chưa kịp nói lời yêu con. Ba chỉ mong cậu ấy sẽ yêu thương con nhiều hơn ba. Con gái à, ba chỉ muốn con biết rằng ba sẽ dùng cả đời còn lại của mình để bảo vệ con. Người ta luôn có định kiến với những người cha chỉ thích có con trai. Đúng vậy, ba vẫn luôn mong mẹ con sinh con trai, chứ không phải là con gái. Không phải là vì ba không thích con, mà là ba không muốn ngày này xảy ra. Ngày mà con rời xa ba, ngày mà ba mất đi cả thế giới của mình. Ba không muốn con lớn lên, bởi điều đó đồng nghĩa với việc con sẽ không thể ở bên cạnh ba mẹ mãi mãi. Con à, khi con rời khỏi cánh tay của ba, con sẽ bước đến một cuộc sống mới. Căn nhà sẽ không còn tiếng cười nói của con nữa, căn nhà chỉ còn lại ba mẹ thôi. Ba mẹ sẽ rất nhớ con, nhưng ba mẹ sẽ thường xuyên đến thăm con. Khi con còn bé, con khóc vì bị ngã. Ba dùng cả bàn tay để lau đi những giọt nước mắt của con. Nhưng giờ phút này, khi con khóc, ba sẽ dùng nụ cười của mình để thay cho tất cả những gì ba muốn nói. Con à, dù cho giữa hai con xảy ra những chuyện không vui, con cũng tuyệt đối không được kể cho ba nghe. Vì cuối cùng con cũng sẽ tha thứ cho cậu ấy. Nhưng ba thì không. Dù ba có ôm con thật chặt đi nữa, thì cuối cùng cũng phải buông tay để trao cho người bạn đời của con. Nhưng con đừng buồn, bởi trên thế giới này vẫn luôn tồn tại một kiểu yêu thương gọi là buông tay. Hãy sống thật tốt nha con. Hãy chăm sóc cho gia đình mình thật tốt, rồi con sẽ trở thành một người mẹ. Khi đó con sẽ hiểu được tấm lòng và tình yêu thương ba mẹ dành cho con. Hãy nhớ, ba vẫn luôn ở bên cạnh ủng hộ con. Mạnh mẽ lên con. Hãy sống thật hạnh phúc nha con. Ba yêu con nhiều lắm. Con hãy luôn vững vàng như cách ba đã làm. Ba làm được, ba tin con cũng